Đây là máy nước nóng năng lượng mặt trời Đại Thành này. Khách hàng gọi thợ đến chảy nước này, gọi thợ đến trét keo AB này. Tổng thống hơi này, cao 4,5 mét này. Đây là keo AB này, thợ trét vào nhưng mà nước vẫn chảy bình thường này. Mọi chi tiết khách hàng vui lòng liên hệ với tôi qua số điện thoại này 091 642 3399. Tôi sẽ khắc phục sự cố này, nước chảy này. Bắt giờ làm không chuẩn, thừa phung phí này, khách hàng có thể nhìn thấy này. Thừa quá nhiều luôn. Mọi chi tiết khách hàng vui lòng liên hệ với tôi qua số điện thoại 0909 358 090 hoặc trang web sửa năng lượng mặt trời.com.